Hãy tưởng tượng một chút nhé. Một buổi tối muộn. Một bối cảnh cực kỳ quen thuộc luôn. Đúng vậy. Chúng ta là những người làm sale logistics, chầy chật theo đuổi một khách hàng doanh nghiệp ròng rã suốt cả tháng trời. Nhắn tin Zalo từ sáng sớm đến tận đêm khuya. Gọi điện đàm phán đến mỏi cả miệng chứ đùa. Chuẩn. Rồi những đêm thức trắng căm mắt ra check giá trên portal của các hãng tàu, so sánh từng tuyến đường, tính toán từng đồng chi phí nội địa. Cuối cùng, lên được một bảng báo giá mướt mồ hôi hột. Mọi thứ tượng trưng như đã hoàn hảo rồi. Lúc đó là hy vọng tràn trề lắm, kiểu tháng này thế là đủ KPI rồi. Chính xác. Gửi email đi và ngồi chờ. Và rồi, tính... Một tin nhắn phản hồi hiện lên trên màn hình. Khách hàng nhắn gọn lỏn một câu thế này. Giá bên em báo cao quá. Có một bên forwarder khác báo rẻ hơn hẳn. Em xem lại giá nhé. Nếu không thì đợt này anh đành đi bên chia. Là khi chúng ta biết rõ mình đã cắt cái biên độ lợi nhuận xuống mức mỏng nhất có thể rồi. Đúng rồi, mỏng như tờ giấy luôn ấy. Ngay tại cái giây phút tiếng chuông tin nhắn đó vang lên ấy, một sự nghi ngờ tột độ bắt đầu bùng lên. Hàng loạt câu hỏi xẹt qua trong đầu những người làm sale lúc đó. Có phải đối thủ đang nói dối không? Hay là họ đang chơi chiêu gì đằng sau cái con số đó? Rồi thậm chí là quay sang nghi ngờ nội bộ luôn. Hay là do sếp mình, do bộ phận pricing của công ty mình lấy giá quá tệ so với mặt bằng chung của thị trường. Đây có thể nói là một nội ám ảnh kinh điển, một cái rằm trong tim của dân sales logistics. Thực ra thì đa số khi rơi vào tình huống đó sẽ phản ứng theo bản năng. Một là chọn cách buông xuôi, kiểu thôi đành chịu mất khách. Tệ hơn là tức giận, đi cãi nhau với pricing. Đúng vậy, quay sang oán trách bộ phận giá của công ty mình. Nhưng mà điểm mấu chốt ở đây là nếu chúng ta chỉ đứng ngoài cuộc và đoán mò, thì 99% những suy đoán đó là sai lầm. Vậy nên trong cuộc thảo luận ngày hôm nay, chúng ta sẽ lật tẩy những chiêu trò ẩn giấu đằng sau cái mác giá siêu rẻ trên thị trường. Và quan trọng nhất là tìm ra cách lật ngược thế cờ, lấy lại khách hàng mà không cần phải tự cắt máu mình bằng việc đạp giá xuống đáy. Vậy thì hãy mổ xẻ ngay cái mớ bong bong này. Dựa trên những tài liệu và nghiên cứu thị trường mà chúng ta có, hãy lật lại cái giả thuyết đầu tiên mà bất kỳ dân sale nào cũng nghĩ tới. Giả thuyết về sự lừa dối. Đúng, có phải đối thủ đang nói dối không? Có thực sự tồn tại một cú lừa đằng sau cái bảng báo giá rẻ giật mình đó? Nói là lừa dối thì hơi nặng nề, nhưng trên thị trường luôn tồn tại một chiến thuật cực kỳ phổ biến. Người ta gọi nó là bẫy giá. Bẫy giá, nghe có vẻ nguy hiểm nhỉ? Đối thủ không hẳn là nói dối về con số cước biển hiển thị trên mặt giấy đâu, mà họ đang chơi một trò chơi tâm lý. Họ sẵn sàng đưa ra một mức giá cước vận tải cực kỳ thấp ở khâu ban đầu, đôi khi là hòa vốn hoặc thậm chí lỗ chút đỉnh luôn. Chỉ để giành lấy cái booking, tức là sự xác nhận đặt chỗ của khách bằng mọi giá đúng không? Chính xác, họ răng ra một miếng mồi quá ngon, khiến người mua hàng không thể chối từ ngay cái nhìn đầu tiên. Nếu nói về góc độ tâm lý học thì điều này khá dễ hiểu. Để tôi lấy một ví dụ cho mọi người dễ hình dung nhé. Nó không khác gì cái cảm giác chúng ta săn được một chiếc vé máy bay giá rẻ không đồng trên mạng. Kiểu thấy không đồng là mắt sáng lên bấm mua ngay đúng không? Chuẩn luôn. Nhìn trên web thì thấy vé không đồng, rẻ như cho, sợ người khác giành mất nên chốt luôn. Trông thì hấp dẫn vô cùng. Nhưng đến khi xách vali ra tới sân bay thì sao? Nào là phí hành lý ký gửi tính riêng đắt cắt cổ. Rồi phí chọn chỗ ngồi nữa. Đúng, phí chọn chỗ ngồi, phí in vé tại quầy, rồi thuế phí sân bay các loại. Cộng dồn tất cả lại, cái vé không đồng đó có khi còn đắt hơn cả một chiếc vé hạng phổ thông mua trọn gói của một hãng bay truyền thống. Một sự so sánh quá chuẩn xác. Khái niệm chi phí ẩn đó áp dụng y hệt vào ngành logistics, nhưng mà ở một quy mô phức tạp hơn rất nhiều. Khách hàng thường chỉ nhìn vào con số cước biển thôi, cái ocean freight ấy. Mà họ không biết là đằng sau đó có cả một ma trận phí. Đúng vậy. Họ không biết rằng một lô hàng xuất nhập khẩu đi kèm với hàng tá loại phụ phí khác. Khoan đã, chỗ này tôi thấy có một lỗ hổng logic. Khách hàng doanh nghiệp, đặc biệt là những người làm xuất nhập khẩu lâu năm ấy, họ đâu có ngây thơ. Tại sao họ vẫn rơi vào cái bẫy này được nhỉ? Chẳng lẽ họ nhắm mắt chọn giá rẻ mà không đọc ký hợp đồng? Đó là một câu hỏi rất thực tế. Thực ra lý do họ sập bẫy không phải vì họ ngây thơ đâu, mà là vì sự phức tạp cố ý của các bảng báo giá. Nghĩa là đối thủ cố tình làm cho nó rắc rối lên à? Đúng rồi. Đối thủ thường dùng một thủ thuật rất nhỏ. Họ thêm một dòng chữ bé xíu ở tít dưới cùng của báo giá là subject to local charges, tức là chưa bao gồm phụ phí địa phương. Ôi, cái dòng chữ bé xíu chết người. Chuẩn. Và thế là khi hàng đã nằm trong tay đối thủ rồi, các chi phí bắt đầu lộ diện. Chẳng hạn như phí xếp dỡ tại cảng, cái phí THC ấy tự nhiên bị kê lên cao gấp rưỡi thị trường. Thế là họ lấy phần chênh lệch đó bù vào cước biển lúc đầu đúng không? Chính xác. Rồi phí LSS, phụ phí nhiên liệu giảm lưu huỳnh, tự nhiên lại lòi ra, dù đáng lẽ nó phải được gộp vào cước biển ở một số tuyến rồi.
Thậm chí có những bên còn thu thêm phí CIC, tức là phí mất cân bằng vỏ container. Kể cả lúc thị trường không hề thiếu vỏ rỗng. Đúng thế, thu giáo trọi, tức là họ dùng cước biển làm mồi nhử. Xong sau đó cắt tiết khách hàng ở những khoản phụ phí mà khách khó kiểm chứng hơn. Hoàn toàn đúng, những chi phí ẩn này nó giống như những con mồi ấy, cứ từ từ bào mòn túi tiền của khách hàng. Nhưng vấn đề là khách hàng chỉ nhận ra điều này khi hàng đã lên tàu rồi. Vận đơn đã phát hành rồi. Lúc đấy thì quay đầu kiểu gì được nữa. Đúng thế. Tài liệu của chúng ta nhấn mạnh rằng nhiệm vụ của một người làm sale chuyên nghiệp không phải là hùa theo việc giảm giá, mà là phải có kỹ năng giúp khách hàng nhận diện được chiêu trò này trước khi họ đặt bút ký. Tôi hiểu ý này. Rất hay. Nhưng mà chúng ta cũng phải lật lại mặt trái của đồng xu. Rõ ràng không phải lúc nào đối thủ cũng là kẻ đi lừa đảo. Ý anh là sao? Chuyện thì sẽ xảy ra nếu cái giả thuyết thứ hai mới là sự thật. Còn nếu họ thực sự có mức giá rẻ hơn chúng ta thì sao? Không có bẫy phí LS, không kê khống phí THC. Họ đưa ra được cái giá tổng rẻ hơn chúng ta một cách hoàn toàn minh bạch. Nếu chúng ta gạt bỏ giả thuyết về sự lừa dối sang một bên ấy, thì chúng ta buộc phải nuốt một viên thuốc đắng. Đó là phải chấp nhận một sự thật phũ phàng. Đối thủ đang có năng lực vận hành giỏi hơn chúng ta ở một khâu nào đó. Giỏi hơn ở khâu nào mới được chứ? Mình lấy giá từ hãng tàu, họ cũng lấy giá từ hãng tàu. Sao lại có chuyện chênh lệch đến mức rẻ hơn hẳn được? Có rất nhiều cách. Có thể họ sở hữu một kỹ năng gom hàng, đóng hàng cực kỳ khéo léo, tối ưu tải trọng trong một container tốt hơn hẳn mình. Tức là cái kỹ thuật consolidation đúng không? Đúng rồi. Hoặc phổ biến nhất trong giới forwarder là họ có những cái điều đặc biệt về sản lượng. Họ có một mối quan hệ cực kỳ sâu rộng với các hãng tàu mà phía bên mình chưa chạm tay tới được. Đợi đã, nói như vậy thì u ám quá. Nếu họ là một công ty lớn, có sản lượng hàng ngàn TEU mỗi tháng, hãng tàu cho họ giá cực rẻ, còn công ty mình chỉ là một công ty tầm trung. Thì sao? Vậy chẳng lẽ xách cặp ra thị trường, gặp bên nào to hơn, tiềm lực mạnh hơn là cứ ngoan ngoãn dâng khách hàng cho họ bằng hai tay à? Thế thì quy luật thị trường là cá lớn nuốt cá bé hoàn toàn sao? Tuyệt đối không. Nếu tư duy như vậy thì trên thị trường sẽ không bao giờ có chỗ cho các công ty logistics vừa và nhỏ sống sót. Tài liệu phân tích chỉ ra một hướng đi cực kỳ quyết liệt, một tư duy gọi là bước vào hàng cọp. Bước vào hàng cọp. Khái niệm này nghe điện ảnh nhỉ? Áp dụng vào thực tế ngành logistics thì nó như thế nào? Nghĩa là chúng ta không thể đứng ở ngoài vòng cấm, nhìn vào cái bảng báo giá của đối thủ rồi tự thương hại bản thân. Phải bước vào trận đấu. Phải đi tìm hiểu xem cách đối thủ vận hành ra làm sao. Tức là điều tra xem tại sao họ làm được giá đó. Chính xác. Nếu họ có giá tốt, hãy tìm hiểu xem họ đi tuyến đường nào. Cái routing ấy, chỗ routing này thú vị đây. Để tôi thử đưa ra một góc nhìn, xem có đúng cái cơ chế chuyên môn mà chúng ta đang bàn không nhé. Mọi người cứ tưởng tượng chúng ta đang phải lái xe, chở hàng từ Bắc vào Nam. Thay vì đi cao tốc cho nhanh, nhưng mà phải gánh một đống phí trạm thu phí BOT đắt đỏ, thì một người tài xế thông minh lõi đời, họ sẽ biết rẽ vào một tuyến đường quốc lộ song song. Đi vòng hơn một chút. Đúng, tuyến đường đó có thể đi vòng vèo hơn một chút, chậm hơn vài tiếng đồng hồ, nhưng lại hoàn toàn không mất một đồng phí BOT nào, giúp tổng chi phí của cả chuyến đi giảm xuống đáng kể. Trong vận tải biển cũng y hệt vậy đúng không? Thay vì chỉ biết lên xin giá cước rẻ từ hãng tàu, thì mình đi tìm một tuyến đường thông minh hơn. Một sự liên tưởng quá chuẩn. Thay vì cố ép hãng tàu giảm giá trên một tuyến vận chuyển trực tiếp, direct service ấy, vốn dĩ đã quá chật chội và đắt đỏ rồi. Một forwarder giỏi sẽ tìm kiếm các tuyến truyền tải. Cái transshipment đúng không? Đúng rồi. Ví dụ thay vì đi thẳng từ Hải Phòng sang cảng Los Angeles, họ có thể quá cạnh qua Busan hoặc Singapore với một hãng tàu khác có cước phí rẻ hơn nhiều. Và thời gian thì chắc cũng chỉ chênh lệch vài ngày thôi. Đúng vậy, không ảnh hưởng quá lớn đến lịch trình. Hoặc một chiêu nữa là họ tận dụng việc sử dụng vỏ container của chính khách hàng, hàng SOC ấy, thay vì thuê vỏ của hãng tàu là hàng COC. À, tôi hiểu rồi. Tức là tối ưu hóa giải pháp vận hành, chứ không chỉ là đi xin giảm giá thuần túy. Nhưng mà còn cái vụ đàm phán trực tiếp với hãng tàu thì sao? Mình không có sản lượng khủng, lấy cái gì ra để mà đàm phán? Đó là lúc chúng ta phải dùng chiến thuật gom sức mạnh. Ông không thể gõ cửa hãng tàu Maersk hay MSC rồi xin giá rẻ nếu mỗi tháng ông chỉ đi leo tèo 5 cái container được. Họ đuổi về ngay. Chuẩn. Nhưng nếu công ty biết cách gom các khách hàng nhỏ lẻ lại, tập trung đánh mạnh vào một tuyến duy nhất thôi, ví dụ chuyên tuyến châu Âu chẳng hạn. Kiểu gom tiểu đội thành một tập đoàn quân ấy à? Khá giống vậy. Khi anh em có trong tay cam kết 50 TEU một tháng cho một tuyến cố định, vị thế đàm phán hoàn toàn khác. Việc tối ưu hóa quy trình làm việc và tập trung nguồn lực chính là cách chúng ta tạo ra không gian giá để cạnh tranh. Cắt giảm những chi phí dư thừa trong vận hành nội bộ để giảm giá thành cho khách mà không cắt vào cái biên độ lợi nhuận cốt lõi của mình. Nghe thì rất bụi tai, nhưng ở đây có một chữ nhưng cực kỳ lớn. Tôi đoán là vấn đề về tính thời điểm đúng không? Tuyệt đối chính xác.
Tất cả những cái chiến lược vĩ mô như là tối ưu routing hay là gom sản lượng cam kết với hãng tàu, kiểu gì cũng cần tính bằng tháng, thậm chí bằng năm để xây dựng. Xây dựng nền tảng thì phải lâu dài rồi. Nhưng mà ngay tại khoảnh khắc hiện tại, ngay tại cái tích tắc mà khách hàng nhắn tin trên Zalo là không, giá bên em cao quá, thì công thức nào, lời nói nào để giữ họ lại ngay lúc đó? Khách hàng sắp bay màu đến nơi rồi. Đúng, làm sao để chứng minh cái gọi là giá trị thực sự ngay lúc đó, chứ không phải chỉ là lời bao biện của một kẻ bán giá cao đang cố ngụy biện để không phải giảm giá. Đây chính là khoảnh khắc phân định ranh giới giữa một người làm sale bình thường, chỉ biết báo giá như một cái máy, và một chuyên gia logistics thực thụ. Rất hấp dẫn. Ngay trước khi chúng ta tung ra lời giải cuối cùng cho bài toán vô cùng hóc búa này, một lời giải mà có thể lật ngược thế cờ ngay trên bàn đàm phán. Nếu những tình huống đổ mồ hôi hột, những cái pha đứng tim thế này chính là thứ mà anh em trong nghề chúng ta phải đối mặt và trăn trở mỗi ngày, Thì đừng bỏ lỡ những nội dung tiếp theo nhé. chính xác. Hãy bấm theo dõi ngay kênh Đời Sơ Logistics của chúng tôi. Tại đây, chúng tôi không nói những mớ lý thuyết sáo rỗng. Chúng tôi sẽ liên tục mổ xẻ và giải mãi những góc khuất, những cú twist ngoạn mục trong nghề vận tải quốc tế mà cam đoan là không có trường lớp nào dạy anh em cả. Trở thành một chuyên gia đàm phán không khó nếu chúng ta biết cách nắm bắt thông tin. Trở lại với cái câu hỏi mang tính sinh tử vừa rồi nhé. Công thức để giữ chân khách hàng ngay tại thời điểm họ đòi quay xe bỏ đi là gì? Là gì vậy? Bước đầu tiên, hãy ngay lập tức dừng việc hoang mang lại. Tuyệt đối không rơi vào thế phòng thủ. Tức là không được hoảng hốt. Đúng. Và đừng bao giờ nói kiểu, ôi anh chị ơi cẩn thận, bên kia lừa đấy, giá đó không làm được đâu. Nói như vậy khách hàng sẽ nghĩ chúng ta đang cay cú vì mất đơn. Nghe rất là hàn học và kem chuyên nghiệp. Chuẩn. Thay vào đó, hãy thực hiện một cú pivot, xoay trục chiến lược. Hãy ngay lập tức hóa thân thành một nhà tư vấn rủi ro độc lập. Xoay trục thành nhà tư vấn rủi ro. Đợi đã, khách hàng đang chê mình đệt mà mình lại đi tư vấn rủi ro cho họ. Nghe có vẻ hơi ngược đời. Mình làm thế nào để họ chịu lắng nghe mình lúc đó? Bằng cách đặt câu hỏi ngược lại. Nhưng phải là những câu hỏi mang tính chuyên môn cực cao. Thay vì tranh cãi sủi bọt mép về giá, hãy nhẹ nhàng nói với họ thế này. Dạ anh chị ạ, mức giá đó thực sự rất ấn tượng trên thị trường hiện nay. Tức là mình công nhận giá của đối thủ luôn. Đúng, khen họ một câu, rồi bồi thêm. Nhưng với kinh nghiệm xử lý hàng cho tuyến này của em, để đảm bảo lô hàng của anh chị đi suôn sẻ nhất, anh chị có thể xác nhận lại với bên đó giúp em xem mức giá này đã bao gồm phí xếp dỡ, THC đầu cảng đích chưa? Đánh trúng vào cái chi phí ẩn lúc nãy. Đúng rồi. Rồi hỏi tiếp, thời gian transit time, tức là thời gian chuyển tải trên biển thực tế là bao nhiêu ngày? Họ đi direct hay phải vòng qua mấy cái cảng trung chuyển? À, cao kiến. Mình không chê bai đối thủ một lời nào hết. Mình chỉ lịch sự nhắc khéo khách hàng kiểm tra lại các chi phí ẩn và rủi ro vận hành. Những cái mà bằng kinh nghiệm chuyên môn, mình đã biết thừa là có khả năng đối thủ cố tình giấu đi để làm đẹp báo giá. Quá thông minh. Và quan trọng nhất nhé, hãy hỏi một câu mang tính sát thương cao nhất trong ngành vận tải biển. Câu gì vậy? Đó là, nếu hàng bị rớt tàu, bị roll over ấy, thì chính sách đền bù của họ là gì? Ồ, đòn chí mạng. Khoan đã, để tôi giải thích rõ chỗ rớt tàu này một chút cho mọi người dễ hình dung sự nghiêm trọng của nó. Rớt tàu không phải là container bị rớt tòm xuống biển đâu nhá. Không ai mong chuyện đó xảy ra cả. Một chuyến sau. Chính xác. Và anh em đoán xem, những lô hàng nào sẽ bị hãng tàu ưu tiên đá lại đầu tiên khi tàu quá tải? Chắc chắn là những lô hàng có giá cước cực kỳ rẻ rồi. Cái đám mang lại biên độ lợi nhuận thấp nhất cho hãng tàu chứ ai. Chuẩn luôn, thật là một đòn tâm lý chí mạng. Chúng ta đang giúp khách hàng đi tìm sự minh bạch. Và thông qua quá trình đặt câu hỏi chuyên sâu đó, chúng ta khéo léo chứng minh cho họ thấy giá trị thực sự của bên mình. Giá trị thực sự lúc này không còn nằm ở việc giành giật nhau vài chục đô la trên mặt giấy nữa. Đúng vậy. Giá trị thực sự nằm ở một quy trình vận hành trơn tru từ A đến Z. Nó nằm ở việc chúng ta đảm bảo giữ được chỗ, lấy được space trên tàu cho khách, ngay cả trong mùa cao điểm căng thẳng nhất. Hãy thử nghĩ xem, khi khách hàng xuất khẩu một lô hàng linh kiện điện tử hay là hàng nông sản dễ hư hỏng trị giá hàng trăm ngàn, thậm chí hàng triệu đô la. Và họ có một hợp đồng cam kết ngày giao hàng cực kỳ nghiêm ngặt với đối tác nước ngoài, lỡ hẹn là đền hợp đồng ốm đòn. Đúng. Thì liệu họ có dám đánh cược sự uy tín, thậm chí là sự sống còn của doanh nghiệp họ vào một cái bẫy giá rẻ vài trăm đô tiền cước không? Chỉ để rồi hàng bị nằm kẹt lại cảng lưu kho bãi mấy tuần trời, không biết bao giờ mới lên tàu được. Không ai dám chơi trò đỏ đen đó cả. Tức là chúng ta đang làm một thao tác chuyển rời sự chú ý, kéo sự tập trung của khách hàng từ con số giá cước tiết kiệm được sang con số tổng chi phí, rủi ro có thể mất. Chúng ta không bán cước vận tải biển đơn thuần. Chúng ta bán sự an tâm tuyệt đối, bán sự bảo hiểm cho toàn bộ chuỗi cung ứng của họ. Đó là thứ mà một cái mác giá siêu rẻ không bao giờ có thể đính kèm được.
Nhìn lại toàn một cốt lõi của buổi thảo luận hôm nay, thông điệp lớn nhất được đưa ra là bất kỳ thị trường nào cũng có sự cạnh tranh. Và đặc biệt là ngành logistics thì sự cạnh tranh nó khốc liệt đến mức tàn nhẫn, thi nhau đạp giá xuống đáy. Đúng vậy, nhưng những người làm nghề như chúng ta không được phép sợ hãi và mất bình tĩnh. Bởi vì chúng ta hoàn toàn có những công cụ, có phương pháp, có tư duy để làm tốt hơn đối thủ. Đừng bao giờ để một con số báo giá vô hồn của người khác làm mờ đi giá trị năng lực và chất xám của chính mình. Trò chơi người thực sự giúp giải tỏa tâm lý cho anh em sale rất nhiều. Nào, bây giờ hãy cùng nhau làm một vòng lặp không gian một chút nhé. Quay trở lại đúng cái khoảnh khắc ở đầu cuộc thảo luận này. Chúng ta lại ngồi ở bàn làm việc lúc 10 giờ đêm. Vẫn khung cảnh y hệt, vẫn sự mệt mỏi của một tháng ròng rã bám đuổi đàm phán với vị khách hàng khó tính. Và âm thanh tinh của tin nhắn Zalo lại vang lên. Khách hàng lại buông cái câu muôn thuở. Bên kia báo rẻ hơn em ạ, em xem lại nhé. Nhưng mà lần này mọi thứ đã khác rồi. Rất khác. Phản ứng tâm lý của những người làm sale logistics chúng ta đã lột xác hoàn toàn. Không còn sự hoang mang tột độ như trước nữa. Không còn những câu hỏi tự nghi ngờ bản thân hay quay ra trách móc bộ phận pricing. Bàn tay chúng ta không còn run lên vì bối rối khi gõ phím phản hồi. Thay vào đó là một cái nhéc mép, một nụ cười cực kỳ tự tin. Nụ cười của một người đã sẵn sàng bước vào trận đấu vì trong tay họ lúc này đã nắm rõ bản đồ chiến thuật. Họ biết chính xác phải đặt ra những câu hỏi nghiệp vụ nào để lật tẩy chi phí ẩn. Và trên hết, họ thấu hiểu tường tận cái giá trị thực sự không thể đong đếm bằng vài chục đô la lẻ mà họ đang mang lại cho chuỗi cung ứng của khách hàng. Đó chính là sự chuyển mình ngoạn mục từ thế bị động chạy theo đuôi thị trường sang một tư thế chủ động hoàn toàn, dẫn dắt lại khách hàng. Và trước khi chúng ta khép lại buổi phân tích sâu vô cùng thú vị này, tôi muốn để lại một câu hỏi. Một tư tưởng để tất cả những người trong nghề chúng ta cùng nghiền ngẫm trong lần chuẩn bị bảng báo giá tiếp theo. Xin mời. Lần tới, khi đối mặt với một mức giá rẻ đến mức giật mình trên thị trường, một con số có vẻ như đang bóp nghẹt mọi logic vận hành thông thường, thay vì cuống tuồng hoảng sợ, hãy thử lùi lại một bước, hít một hơi thật sâu và tự hỏi. Mình đang nhìn thấy một món hời hiếm có, minh chứng cho sự xuất chúng của đối thủ. Hay thực chất, đó chỉ là một cái bẫy vô hình, một quả bom hẹn giờ về chi phí ẩn đang trực chờ được kích hoạt. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.